Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Black Clover là một anime rất hay, có chiều sâu cốt truyện và dàn nhân vật rất độc đáo. Trải qua thời gian dài ra mắt, series này đã mang lại nhiều cung bậc cảm xúc cho fan hâm mộ, kèm theo đó là những giả thuyết, thắc mắc vô cùng hóc búa và hấp dẫn. Khi đi sâu vào nội dung của Black Clover, chúng ta sẽ nhận thấy mọi chi tiết dù rất nhỏ cũng như từng nhân vật của Tabata luôn có mối liên hệ nhất định với nhau. Để khám phá những điều hay ho ấy, hãy đến với series Q&A Black Clover. Hôm nay là video số đầu tiên với những câu hỏi về sức mạnh đoàn trưởng, cấp độ và so sánh sức mạnh giữa Asta với Juno nhé anh em. Trước khi vào nội dung chính của video ngày hôm nay, tớ sẽ giới thiệu đến anh em một ứng dụng hình nền điện thoại rất gì và này nọ có tên là Lucky Wallpaper. Đây là ứng dụng có cả trên Android và iOS. Tuy nhiên phiên bản Lucky Wallpaper trên iOS vẫn chưa phát triển hoàn thiện cho lắm anh em ạ. Để tải ứng dụng này anh em hãy vào CH Play, tìm kiếm với từ khóa Lucky Wallpaper, tải về và đừng quên đánh giá 5 sao cho ứng dụng. Tớ cũng đang sử dụng ứng dụng này và thấy nó rất tiện lợi với hơn 600.000 hình nền các thể loại từ thể thao, động vật hay anime vân vân và mây mây. Mỗi ngày anh em còn nhận được phần quà là dương kho báu có chứa các hình nền VIP miễn phí. Ngoài ra một tính năng rất thú vị của Lucky Wallpaper chính là có thể cài đặt các hình nền động từ TikTok hay Instagram. Để làm được điều này anh em hãy nhấp vào ứng dụng mình thích như TikTok chẳng hạn, nhấp vào biểu tượng chia sẻ video. Sau đó kéo dòng này đến mục cuối cùng của tab và nhấp vào khác sẽ thấy biểu tượng Not Lucky Wallpaper. Ứng dụng sẽ tự động tải và việc còn lại của chúng ta là lựa chọn nó làm hình nền. Anh em thấy có kích thích không nào? Phải nói là ngầu vô cùng luôn anh em ạ. Ngoài ra anh em còn có thể đặt hình ảnh cho các cuộc gọi đến từ TikTok, Instagram. Đây là sản phẩm nè. Tôi có để link ở phần mô tả và comment bên dưới video này nha anh em. Với thời lượng 10 phút của video này, tránh dài dòng lan man, tớ sẽ trả lời trước comment của bạn Bảo Văn gồm 3 câu hỏi đều rất hay và hóc búa. Ý đầu tiên, theo anh ai là đoàn trưởng mạnh nhất hiện tại? Trong thế giới Black Clover, để tìm ra ai mạnh nhất thực sự rất khó, bởi sức mạnh của pháp sư phụ thuộc nhiều vào ma lực, đặc tính ma pháp và điều kiện kích hoạt riêng. Không những thế, việc ma pháp khắc chế nhau trong chiến đấu cũng ảnh hưởng đến sức mạnh của họ. Trước đây chúng ta từng thấy Yami khá chật vật mới chiến thắng được Patri, thậm chí còn cần đến sự hỗ trợ của Asta, nhưng Nogel lại dễ dàng hạ gục Patri phiên bản trọng sinh, mạnh hơn lúc đó với Yami rất nhiều. Đó là ví dụ điển hình của khắc chế ma pháp trong chiến đấu. Hơn nữa, trong vương quốc Clover không có hệ thống xếp hạng sức mạnh đoàn trưởng. Vì vậy, để tìm ra ai là đoàn trưởng mạnh nhất, tớ sẽ áp dụng hệ thống phân bậc sức mạnh của Hearst. Họ đã chia sức mạnh pháp sư thành 11 bậc, thấp nhất là bậc 9 và cao nhất là bậc 0. Tương tự như Lolo Petrica và nhóm ngũ linh, các đoàn trưởng cũng được xếp hạng sức mạnh bậc 0. Tuy nhiên, Lolo cũng nhấn mạnh đến một nhóm pháp sư khác, thậm chí còn xếp nó trên cả bậc 0, đó là Minh Vực. Một nhóm gồm những ma pháp kỳ lạ và khó lý giải. Minh Vực hiện nay gồm có Asta, Ray, Vanessa, Nero, William, Yami và Julius. Tất cả họ đều có điểm chung là sở hữu những hiệu ứng ma pháp hack game bá đạo, như khả năng phong ấn lên tới 500 năm của Nero, khả năng thay đổi định mệnh vô hiệu tất cả các đòn tấn công của Vanessa, hay khả năng chém đứt mọi thứ ngay lập tức của Yami, vân vân và mây mây. Hiệu ứng thứ hai quan trọng nhất của Minh Vực đó là có thể can thiệp đến sinh vật ở chiều không gian khác, thậm chí là tiêu diệt chúng, điều mà những đoàn trưởng ngay cả Lolo Petrica cũng không thể làm được. Vì vậy chúng ta có thể hiểu lý do vì sao Hearst đánh giá cao Minh Vực, bởi hiệu ứng ma pháp đặc biệt của họ trong chiến đấu có tác dụng với mọi đối thủ, mọi ma pháp, và họ là con át chủ bài để tiêu diệt ác ma, dù năng lực chiến đấu của Asta chỉ ở bậc 9 hay Nero ở bậc 6. Vậy sẽ ra sao nếu một pháp sư có khả năng chiến đấu ở bậc 0 và sở hữu ma pháp Minh Vực? Đó đang ám chỉ đến Yami và William. Về lý thuyết thì họ đang là hai đoàn trưởng mạnh nhất ở thời điểm hiện tại. Nếu so sánh William và Yami, mỗi người sở hữu một ma pháp đặc biệt riêng. Cái thế giới và phong cách chiến đấu của William không thiên về băm bổ hổ báo cáo trồn như Yami. Anh thường sử dụng nó như ma pháp tấn công diện rộng. Ở khả năng khống chế và hồi phục cho đồng đội, William vượt trội hơn Yami. Nhưng về khả năng đối kháng và solo, tớ đánh giá Yami cao hơn. Ám ma pháp sở hữu hai hiệu ứng rất mạnh trong đấu tay đôi làm nên thành tích bất bại của Miden. Đầu tiên là hiệu ứng hấp thụ. Mọi đòn tấn công bằng ma pháp của Yami sẽ hấp thụ và triệt tiêu những ma pháp khác. Miden đã nâng cấp Hắc Nguyệt khi kết hợp nó với Mana Zone tạo thành khu vực miễn nhiễm hoàn toàn với ma pháp. Hiệu ứng thứ hai của ám ma pháp là combo kết hợp giữa ki, kiếm thuật và ma pháp, tạo nên những nhát chém cắt được mọi thứ từ khoảng cách rất xa với độ chính xác cực cao. Kỹ năng này còn có thể tiêu diệt được những sinh vật đến từ chiều không gian khác. Với những sức mạnh đặc biệt như vậy, Yami có thể làm bị thương Dante 60% sức mạnh hắc ám, buộc hắn phải vận công trị thương. Chúng ta chưa thể chắc chắn Miden sẽ thắng được Dante, nhưng những gì đội trưởng Cho Đen làm được cho đến lúc này đã là quá tuyệt rồi.
Ý thứ hai của bạn Bảo Văn, video vừa rồi anh có nói sức mạnh của Juno ngang một đàn trưởng, vậy Asta và Juno bây giờ có chênh lệch nhiều không? Trong chương 236 Black Clover, khi Juno đối đầu với một tông đồ hắc ám 40%, hắn đã nói rằng không ngờ ngoài đội trưởng còn có một pháp sư bậc không khác ở đây. Bậc không là cấp độ sức mạnh của đoàn trưởng và ngũ linh. Sau time skip, Juno đã đạt tới cấp độ đó. Đó là điều tất yếu bởi trong tay Juno có phong tinh linh. Sức mạnh của Juno thậm chí đã bị kìm hãm lại đôi chút khi anh không đến Hearth, nơi Juno sẽ học được rất nhiều thứ. Thay vào đó, cậu đã dành 6 tháng ở lại Clover để làm nhiệm vụ. Kiểu tiên sinh sợ con trai cưng mạnh nhanh quá thì game lại lỗi đây anh em ạ. Điểm qua sức mạnh của Juno hiện giờ thì cậu sở hữu ma lực to lớn của hoàng tộc Space, cộng thêm hỗ trợ của phong tinh linh. Sau khi Elf tan biến, sức mạnh còn sót lại của họ cũng gia tăng ma pháp cho Juno. Trước time skip, Juno có thể chiến đấu liên tục nhiều giờ ở mức độ cao, đặc biệt là trong trận đại chiến với Zagreus. Cậu cũng đã sử dụng thành thạo Mana Zone, thứ Yami phải mất 6 tháng tập luyện với Julius mới có thể làm được. Bên cạnh đó, kỹ năng nổi bật nhất của Juno chính là ôm ấp ship để tạo ra trạng thái đồng nhất với tinh linh, gia tăng sức mạnh phòng thủ, tốc độ và uy lực tấn công. Trạng thái này Juno đạt được trong kỳ thi tuyển chọn ma pháp kỵ sĩ hoàng gia. Ở thời điểm đó, trong hình dạng đồng hóa tinh linh, sức mạnh Juno nhận được ngang ngửa một đàn trưởng. Đó là những thống kê sương sương về sức mạnh của Juno. Với những gì thể hiện, chúng ta thường nghĩ là Juno mạnh hơn Asta, thậm chí là mạnh hơn rất nhiều. Tuy nhiên, từ những ngày đầu Black Clover ra mắt, Tabata đã xây dựng và luôn giữ sự cạnh tranh cân bằng cho hai cậu nhóc. Juno và Asta được xây dựng theo hình mẫu hoàn toàn trái ngược nhau cả về tính cách lẫn ngoại hình. Nếu Juno là thiên tài pháp thuật, lạnh lùng ít nói, sở hữu ma lực mạnh mẽ, thì Asta là thiên tài lì lợm, miệng lúc nào cũng bobo, đã dành cả thanh xuân để phát triển thể lực và sức mạnh cơ bắp. Nhưng trong ký ức ngày nhỏ, qua những màn thách đấu của Juno và Asta, kết quả thường hòa hoặc Asta là người chiến thắng. Mỗi tương quan hai người cứ thế duy trì. Khi cặp đôi lớn hơn một chút, Juno nhận được cỏ 4 lá thì Asta cũng được cỏ 5 lá lựa chọn. Trong nhiệm vụ ở mê cung, Juno nhận được phong tinh linh thì Asta nhận được thanh tuyệt kỷ kiếm thứ hai, có thể hút và giải phóng ma pháp. Trong trận đại chiến tại kinh đô, Juno thức tỉnh được Mana Zone thì sau đó một thời gian Asta học được Ki và tiếp đến là thức tỉnh hắc hình. Cuộc đua của Asta và Juno cứ thế tiếp diễn và được duy trì ở mức độ cân bằng. Trong kỳ thi tuyển chọn ma pháp kỵ sĩ hoàng gia, nếu Juno hợp sức tinh linh chiến đấu ngang ngửa với Ryu một đàn trưởng thì Asta với hắc hình từng hạ gục là Ross, bát tướng thế hệ mới của Kim Cương Quốc, có sức mạnh ngang ngửa một đàn trưởng. Ở trận đại chiến với tộc Elf, Juno nhận được một lượng sức mạnh khi linh hồn Elf tan biến, thì Asta nhận được túc magic kiếm. Cậu cũng vượt qua giới hạn số lần và thời gian duy trì hắc hình. Sau time skip, Juno có thể hạ gục một tông đồ hắc ám 40%. Dù khá vất vả, thì Asta cũng từng hạ gục một thủ lĩnh pháo đài Space. Được lựa chọn thống lĩnh một pháo đài thì sức mạnh hắn ta cũng sẽ nằm ở mức ít nhất là 30-40% hắc ám. Nếu Juno thất thủ trước Zenon thì Asta cũng ăn hành không trượt cổ nào trước Dante. Rõ ràng Tabata vẫn bằng cách nào đó duy trì sự cân bằng trong cuộc đua cho Asta và Juno. Vì vậy, theo nhận định của tớ, sau time skip, cặp đôi này vẫn ngang ngửa nhau ít nhất là về cấp độ sức mạnh. Đây cũng là câu trả lời của tớ cho câu hỏi của bạn Man Special trong video Q&A số 2, Asta và Juno ai mạnh hơn. Câu hỏi thứ 3 của Bảo Văn, theo anh sức mạnh của Kun có đủ sức thắng Dante khi Dante bộc lộ hết sức mạnh không? Ở chương 244, Asta trong trạng thái cùng nộ đã tiến gần hơn một bước tới hắc hình hoàn chỉnh khi cậu mọc thêm một chiếc cánh nhỏ, một chiếc đuôi và hai chiếc sừng. Lượng hắc khí bên thân phải của Asta tỏa ra nhiều hơn, bên thân trái của não cơ còn gần một nửa phần da thịt con người. Trước đây chúng ta từng thấy Zenon ở trạng thái 55% sức mạnh hắc ám có thể kích hoạt hắc hình ở một nửa cơ thể. Điều tương tự cũng xảy ra với Dante. Thì dựa vào trạng thái này của Asta, với chiếc đuôi và chiếc cánh tế nị, tớ nghĩ rằng cậu ấy đã nhận được 60% sức mạnh của Kun. Ở thời điểm đó, Asta đã gây ít nhiều khó khăn cho Dante 60% sức mạnh hắc ám, nhưng cậu đã thất bại. Điều đó không có nghĩa là Kun yếu hơn Lucifer. Theo nhận định của tớ, Kun ít nhất sẽ mạnh ngang ngửa Lucifer. Lúc Asta ăn không trượt phát đấm nào của Dante, cậu đang trong trạng thái mất kiểm soát, chiến đấu theo bản năng, túm cái váy lại là đi oánh nhau để não ở nhà rồi anh em ạ. Dante là một tên gian xảo, hơn nữa hắn đã thành thạo sử dụng ma pháp của Lucifer trong nhiều năm. Asta thua vì kinh nghiệm chiến đấu và cũng giống như Zenon, não cơ vẫn chưa hoàn toàn kiểm soát được sức mạnh ác ma. Vì vậy, theo nhận định của tớ, ở thời điểm này, nếu Kun cho toàn bộ sức mạnh lên Asta, cặp đôi này vẫn chưa thể thắng được Dante. Không phải vì Kun yếu hơn mà là vì Asta chưa thể khai thác được toàn bộ sức mạnh đó. Trong video sau, tớ sẽ trả lời câu hỏi của bạn Man Special, người đàn ông đặc biệt. Vì thời lượng của video này đã khá dài, anh em đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ Anime Wiki nhé. Xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau.